chiến trường Đông Âu vẫn ngày đêm đỏ lửa. Giao tranh khốc liệt tiếp diễn ở miền đông Ukraine. Nga tuyên bố đẩy mạnh tấn công cơ sở hạ tầng năng lượng ở Ukraine, làm gián đoạn tuyến đường vận chuyển vũ khí ra tiền tuyến. Giữa lúc xung đột vẫn sụp sôi, Mỹ đề nghị nới lỏng trừng phạt đối với Moscow. Điện Kremlin đã đáp trả ra sao? Đáng chú ý, quân đội Đức bắt đầu huấn luyện Ukraine sử dụng xe Marder và xe tăng Leopard. Không dừng lại ở đó, Tây Ban Nha cũng vừa thông báo sẽ gửi xe tăng cho Ukraine vào mùa xuân. Trong bối cảnh đó, Nga nói NATO đang đối đầu trực tiếp Moscow và Mỹ đang chỉ đạo quân đội Ukraine. Ở diễn biến khác, nhóm tác chiến tàu sân bay USS Nimitz của Mỹ thuận buồm xuôi gió ở Biển Đông. Một số tin tức đáng chú ý khác, vợ chồng Thái tử Anh thăm ngân hàng thực phẩm ở thành phố Windsor. Tuyết bao phủ nhiều nơi ở Ấn Độ, Oman, Trung Quốc. Ai Cập phát hiện xác ướp cổ nhất và hoàn thiện nhất không thuộc về Pharaoh. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Xuân Ngọc chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo Reuters, Thống đốc khu vực Donetsk hôm 27 tháng 1 cho biết các cuộc pháo kích vẫn tiếp tục ở các khu vực thành phố Volodya, miền đông Ukraine. Cụ thể, ông Pavlo Kirilenko viết trên Telegram của mình rằng thành phố Volodya đã bị pháo kích dữ dội trong 24 giờ qua, khiến 7 tòa nhà và 2 trường học bị hư hại. Trước đó vào hôm 26 tháng 1, theo ông Kirilenko, các vụ pháo kích vào ngôi làng Bohai Lemka cách Volodya khoảng 15 km về phía bắc cũng đã khiến 2 người thiệt mạng và 11 người bị thương. Hình ảnh do Reuters đăng tải cho thấy khói đen dày đặc bốc lên từ các ngôi nhà ở làng Bohai Lemka và một người dân sinh sống tại địa phương Tenvaria xác nhận rằng 2 người đã thiệt mạng gần đây. Ông Yahen Nazarenko, người phát ngôn của lữ đoàn 68 của quân đội Ukraine cho biết các cuộc giao tranh gần Volodya đã gia tăng trong thời gian gần đây và quân đội Nga đang cố gắng tiến lên và chiếm thành phố. Họ liên tục sử dụng hỏa lực pháo binh không kích, không có một phút yên bình nào ở đây. Nếu chiếm được thành phố này, chúng tôi sẽ rơi vào thế khó và phải tổ chức lại toàn bộ tuyến phòng ngự, ông Nazarenko nói thêm. Bên cạnh đó, ông Nazarenko còn cho biết trong một bản cập nhật tình báo rằng các lực lượng Nga có thể đã tiến hành các cuộc tấn công thăm dò ở Volodya thuộc tỉnh Donetsk, nhưng có khả năng đã không đạt được những tiến bộ đáng kể. Phần lớn các chiến tuyến đã bị đóng băng trong vòng 2 tháng qua, và lực lượng Nga được cho là đang cố gắng giành lấy phần đất ở phía đông sau khi chiếm đóng nhiều vùng lãnh thổ ở khu vực này và bảo vệ một hành lang mà quân đội nước này đã chiếm giữ ở miền nam Ukraine. Ukraine hôm 27 tháng 1 đã có cuộc giao tranh dữ dội với quân đội Nga khi lực lượng Moscow đang cố gắng chọc thủng phòng tuyến của họ ở phía đông và đông bắc. Sự việc diễn ra trong bối cảnh các đồng minh phương Tây vừa xác nhận gửi xe tăng cho Kiev, và phía Ukraine cho rằng cuộc giao tranh đang diễn ra cho thấy việc viện trợ thêm vũ khí là cần thiết để đẩy lùi quân Nga. Ở phía ngược lại, Bộ Quốc phòng Nga hôm 27 tháng 1 cho biết các lực lượng nước này đã thực hiện các cuộc tấn công tên lửa quy mô lớn nhằm vào các cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine trong 24 giờ qua. Thông tin do Reuters đăng tải. Theo người phát ngôn của Bộ Quốc phòng, ông Igor Konashenkov, các cuộc tấn công đã đánh trúng các mục tiêu công nghiệp quốc phòng của Ukraine và làm gián đoạn các tuyến vận chuyển vũ khí do phương Tây cung cấp ra tiền tuyến. Tướng Igor Konashenkov còn tuyên bố các lực lượng Nga tiếp tục tấn công ở tỉnh Donetsk và tỉnh Zaporizhia thuộc miền nam Ukraine, theo hãng tin TASS. Ông Konashenkov còn nói rằng tổn thất của quân đội Ukraine tại các khu vực nói trên trong 24 giờ trước đó lên tới 65 binh sĩ, một xe tăng, 2 chiến đấu bọc thép, một khẩu pháo D-20 và 2 radar phản pháo ANTPQ-37 do Mỹ sản xuất. Đến tối 27 tháng 1, chưa có thông tin về phản ứng của Ukraine. Không dừng lại ở đó, theo trang RT, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov hôm 27 tháng 1 cho rằng sẽ không có chỗ cho sự thỏa hiệp với các biện pháp trừng phạt và các cuộc đàm phán tiềm năng giữa Mỹ và Nga. Tuyên bố của ông được đưa ra sau khi Thứ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ phụ trách các vấn đề chính trị Victoria Nuland gợi ý rằng Mỹ sẽ nới lỏng các biện pháp trừng phạt đối với Moscow nếu họ trao trả các vùng lãnh thổ mới được thành lập cho Ukraine. Chúng tôi vẫn chưa thấy điều gì mới trong lời đề nghị của bà Nuland, ông Peskov nói với các phóng viên. Người phát ngôn nói thêm rằng bà Nuland thực tế đã lặp lại các luận điểm và điều này cho thấy sự thiếu linh hoạt trong lập trường của Mỹ. Chúng hoàn toàn khác với lập trường của chúng tôi. Trước đó, trong phiên điều trần tại Ủy ban Đối ngoại Thượng viện hôm 26 tháng 1, bà Nuland gợi ý rằng
Ngoại trưởng Antony Blinken sẽ ủng hộ việc dỡ bỏ lệnh trừng phạt nếu Moscow quyết định đàm phán nghiêm túc và rút các lực lượng cũng như trả lại lãnh thổ cho Ukraine. Nga đã phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào cuối tháng 2 năm ngoái, với lý do cần bảo vệ người dân Donbass và việc Kiev không thực hiện Hiệp định Hòa bình Minsk năm 2014-2015. Cộng hòa Nhân dân Donetsk và Lugansk, cùng với hai vùng lãnh thổ khác của Ukraine là vùng Kherson và Zaporizhia, đã trở thành một phần của Nga sau cuộc trưng cầu dân ý về vấn đề này vào tháng 9 năm 2022. Trước đó, Nga cũng đã tuyên bố sáp nhập bán đảo Crimea sau cuộc đảo chính năm 2014 ở Kiev. Các quan chức Ukraine đã yêu cầu Nga trả lại các vùng lãnh thổ như một điều kiện tiên quyết cho các cuộc đàm phán trong tương lai. Ngoài ra, Tổng thống Ukraine Zelensky đã ký một sắc lệnh vào năm ngoái nêu rõ không thể đàm phán với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Ông Zelensky nói với Sky News hôm 24 tháng 1 rằng ông không quan tâm đến cuộc gặp với Tổng thống Putin, người mà ông nói là chẳng là gì cả đối với ông. Moscow trước đây đã nhấn mạnh rằng yêu cầu từ bỏ các vùng lãnh thổ đã sáp nhập là điều không thể chấp nhận được. Ông Peskov cho biết hôm 25 tháng 1 rằng Tổng thống Ukraine Zelensky không đáng tin cậy vì ông ấy không có ý định thực hiện các thỏa thuận Minsk và đang chuẩn bị cho một cuộc chiến. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov hồi tháng trước cũng tuyên bố giới lãnh đạo Ukraine bị chi phối bởi những người nói tiếng Nga trơ trẽn, không có khả năng đàm phán. Trong một vấn đề khác, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova hôm thứ Sáu 27 tháng 1 cho rằng bà Lynn Stacy, tân đại sứ Hoa Kỳ tại Moscow, sẽ không thể giúp cải thiện quan hệ giữa hai nước khi Washington đang tiến hành cuộc chiến hỗn hợp chống lại Nga. Theo Reuters, việc bổ nhiệm đại sứ diễn ra trong bối cảnh quan hệ giữa Nga và Mỹ đang ở mức thấp lịch sử sau khi bùng nổ xung đột ở Ukraine. Bà Zakharova đánh giá phạm vi hoạt động ngoại giao của tân đại sứ Mỹ Stacy sẽ bị hạn chế do lưỡng đảng Mỹ hiện có tâm lý chống Nga gay gắt. Theo bà Zakharova, nếu mối quan hệ Nga-Mỹ không tiếp tục giảm thấp hơn, thì đó là một sự cố gắng đáng kể, nhưng không có gì đảm bảo được viễn cảnh đó. Điện Kremlin hồi tuần trước cũng đã bác bỏ ý kiến cho rằng Washington và Moscow có thể xoay chuyển mối quan hệ của họ trong nửa nhiệm kỳ còn lại của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden, đồng thời nói thêm rằng không có hy vọng để cải thiện quan hệ trong tương lai gần. Ở diễn biến khác, Bộ Quốc phòng Đức ngày 27 tháng 1 xác nhận các binh sĩ Ukraine đã tới nước này để học cách sử dụng phương tiện chiến đấu bộ binh Marder mà Berlin đã đồng ý cung cấp cho Kiev, đài CNN đưa tin. Vào đầu tháng này, Đức cho biết sẽ cung cấp cho Ukraine 40 xe Marder và một tổ hợp tên lửa phòng không Patriot. Bộ Quốc phòng Đức nói với CNN hôm 27 tháng 1 rằng đợt huấn luyện sẽ diễn ra ở Münster, Lower Saxony và dự kiến sẽ hoàn thành vào cuối tháng 3. Marder là xe chiến đấu bộ binh được quân đội Đức sử dụng từ đầu những năm 1970, nhưng liên tục được nâng cấp. Dù quân đội Đức đang trong quá trình loại bỏ phương tiện này, vẫn còn hàng trăm chiếc đang được sử dụng. Xe chiến đấu bộ binh là một loại xe bọc thép được trang bị vũ khí hạng nặng, dùng để vận chuyển binh lính trong chiến đấu. Nó thường được triển khai cùng với xe tăng chủ lực. Hôm thứ Tư, ngày 25 tháng 1, Thủ tướng Đức Olaf Scholz tuyên bố chuyển thêm cho Ukraine 14 xe tăng Leopard 2A, một trong những biến thể mới nhất của loại xe tăng này. Theo Bộ Quốc phòng Ukraine, việc huấn luyện các binh sĩ Ukraine về cách sử dụng xe tăng chiến đấu tiên tiến sẽ bắt đầu sớm tại Đức. Nga đã nhiều lần kêu gọi phương Tây ngừng bơm vũ khí cho Ukraine, cho rằng điều đó kéo dài sẽ khiến cho cuộc xung đột ngày càng leo thang và dẫn đến đổ máu bi thảm hơn. Trong khi đó, ông John Kirby, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng, ngày 27 tháng 1 nói với CNN rằng dù Mỹ đã cam kết viện trợ xe tăng Abrams cho Ukraine, nhưng sẽ mất nhiều tháng trước khi chúng có thể được triển khai. Bất chấp mốc thời gian này, ông Kirby cho biết chính quyền Tổng thống Joe Biden sẽ không lãng phí thời gian trong việc đào tạo và củng cố chuỗi cung ứng nhằm đảm bảo lực lượng Ukraine được trang bị tốt nhất sử dụng xe tăng Abrams trong tương lai. Dù vậy, khi phóng viên hỏi chi tiết hơn, ông Kirby vẫn từ chối trả lời liệu xe tăng Abrams có đến được Ukraine vào cuối năm nay hay không. Phát ngôn viên nói, tôi không muốn nói cụ thể vì các kế hoạch vẫn đang tiến hành. Dù vậy, ông Kirby cho biết xe tăng Leopard của Đức sẽ tới Ukraine sớm hơn. Ngoài ra, ông Kirby khẳng định Tổng thống Joe Biden giữ liên lạc chặt chẽ với Tổng thống Zelensky. Họ nói chuyện khá thường xuyên. Ông Kirby cho biết, tôi nghĩ rằng Tổng thống Biden vào thời điểm thích hợp sẽ sẵn sàng công du tới Ukraine, nhưng thời điểm đó không phải là bây giờ. Bộ Quốc phòng Đức cho biết sẽ giao xe tăng tới Ukraine vào cuối tháng 3 hoặc đầu tháng 4 năm nay. Theo kế hoạch ban đầu, Berlin sẽ cung cấp 14 xe tăng Leopard 2A6 lấy từ kho dự trữ của quân đội.
Berlin cũng cho biết sẽ cho phép các nước khác tái xuất khẩu xe tăng Leopard do Đức sản xuất tới Ukraine. Mỹ ngày 25 tháng 1 thông báo kế hoạch gửi 31 xe tăng hiện đại Abrams M1 cho Kiev. Moscow nhiều lần cảnh báo việc phương Tây bơm vũ khí hạng nặng cho Ukraine sẽ làm gia tăng nguy cơ chặn trán trực tiếp giữa Nga và Liên minh NATO, có thể dẫn tới một cuộc đại chiến thế giới, đài RT cho hay. Cùng lúc đó, theo RT đưa tin, Bộ trưởng Quốc phòng Tây Ban Nha Margarita Robles hôm 27 tháng 1 cho biết nước này có kế hoạch gửi xe tăng Leopard 2A4 tới Ukraine vào mùa xuân, nhưng không nói rõ Madrid sẽ gửi bao nhiêu xe tăng đến Kiev. Theo kế hoạch, các xe tăng gửi đến cho Ukraine vào mùa xuân vì sự hiện diện của xe tăng Leopard trong thời gian trước đó tại chiến trường Đông Âu cũng sẽ không cần thiết. Và chúng tôi sẽ tận dụng thời gian này để huấn luyện binh sĩ, bà Robles nói trong chuyến thăm căn cứ Adazi ở Latvia, nơi bà đã có cuộc gặp gỡ với quân đội Tây Ban Nha. Bên cạnh đó, Bộ trưởng Robles còn nói rằng Madrid sẽ phối hợp với các đồng minh phương Tây để giúp Ukraine chống lại chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga. Theo nhà nghiên cứu an ninh và quốc phòng Felix Antega của tổ chức tư vấn Ecano, Tây Ban Nha có 108 xe tăng 2A4. Được biết 2A4 là loại khí tải mẫu cũ theo tiêu chuẩn của nhiều nước châu Âu và các binh sĩ thuộc đội xe tăng Ukraine có thể được đào tạo tiêu chuẩn sử dụng loại khí tải này. Bà Robles cho biết xe tăng Leopard 2A4 sẽ được gửi đến Ukraine từ căn cứ ở Zaporozhye khi chúng được sửa chữa. Theo nhà nghiên cứu Antega cho biết, khoảng một nửa số xe tăng 2A4 của Tây Ban Nha đang đặt tại các vùng lãnh thổ phía Bắc châu Phi là Ceuta và Melilla và 53 chiếc còn lại tại một căn cứ quân sự ở Zaporozhye. Vào cuối năm 2022, Tây Ban Nha đã cung cấp gói viện trợ quốc phòng lớn nhất cho Ukraine, trong đó Madrid đã gửi tới trung tâm hậu cần ở Ba Lan nhiều vũ khí hạng nặng, đạn tầm xa và xe chống tăng. Bên cạnh đó, Tây Ban Nha cũng đã gửi 4 hệ thống phòng không Hawk do Mỹ sản xuất và cam kết gửi thêm 2 hệ thống nữa cho Kiev. Ngoài ra, nước này cũng đang hỗ trợ điều trị y tế cho các binh sĩ Ukraine bị thương, cũng như huấn luyện phòng không cho lực lượng Kiev tại căn cứ không quân ở Toledo. Trước các diễn biến trên, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova ngày 27 tháng 1 cho biết trong một cuộc họp báo rằng công dân của các quốc gia thành viên NATO nên hiểu rõ khối này hoàn toàn tham gia vào cuộc đối đầu với Nga ở Ukraine, và sự đối đầu này đang ngày càng gia tăng, bà Zakharova nói thêm. Theo TASS, bà Zakharova đã nhắc lại lời Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock phát biểu tại Hội đồng châu Âu cho rằng không cần lảng tránh sự thật. Đài RT trích lời bà Baerbock phát biểu, đúng, chúng ta phải làm nhiều hơn để bảo vệ Ukraine. Đúng, chúng ta phải tích cực hơn trong hỗ trợ xe tăng. Nhưng điều quan trọng hơn cả là chúng ta phải hành động cùng nhau và không chơi trò đổ lỗi cho châu Âu, bởi vì chúng ta đang chiến đấu chống lại Nga chứ không phải chiến đấu với nhau. Ngoài ra, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga còn cáo buộc Mỹ đã trực tiếp chỉ đạo quân đội Ukraine. Bà Zakharova nói rằng, trên thực tế, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thông báo khi mùa xuân bắt đầu, một cuộc phản công của quân đội Ukraine sẽ diễn ra. Vậy ai là người đưa ra quyết định ở văn phòng Tổng thống Ukraine? Tôi biết đó không phải là ông Volodymyr Zelensky, dù ông ta giả vờ như vậy. Hiện về phía Ukraine, Mỹ và Đức chưa phản ứng với những bình luận mới của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga. Giữa lúc đó, theo hãng tin Reuters, trong vài giờ dưới bầu trời xám xịt, hàng chục máy bay chiến đấu và trực thăng gầm rú cất cánh trên sàn đáp của hãng mẫu hạm USS Nimitz nhằm biểu dương sức mạnh quân sự của Hoa Kỳ tại Biển Đông, một trong số vùng biển tranh chấp gay gắt nhất thế giới hiện nay. Máy bay trực thăng MH-60 Seahawk và máy bay phản lực FA-18 Hornet đã phát ra những âm thanh chói tai khi hạ cánh xuống khinh hạm Nimitz, nơi đang dẫn đầu một nhóm tàu tấn công tiến vào Biển Đông 2 tuần trước. Theo các thành viên phi hành đoàn, chuyến đi này cho đến nay được xem là thuận buồm xuôi gió. Thành thật mà nói, việc triển khai lần này không khác với các đợt triển khai khác trước đây. Tiến độ hoạt động có thể tăng lên tùy thuộc vào nhu cầu, nhưng cho đến nay, mọi thứ đều thuận buồm xuôi gió đối với chúng tôi. Joe Gullian, sĩ quan trên boong chứa của máy bay USS Nimitz cho biết. Hôm thứ Sáu ngày 27 tháng 1, chỉ huy của nhóm chuẩn đô đốc Christopher Sweeney cho biết chuyến đi là một phần trong cam kết của Hoa Kỳ nhằm duy trì quyền tự do đi lại trong vùng biển và vùng trời của một khu vực quan trọng đối với thương mại toàn cầu. Sự hiện diện của Hoa Kỳ ở Biển Đông, nơi vận chuyển khoảng 3,4 nghìn tỷ đô la thương mại hàng năm, đã được các đồng minh như Nhật Bản, Hàn Quốc, Philippines và Úc hoan nghênh, nhưng đã khiến Trung Quốc nổi giận. Bắc Kinh vốn xem các cuộc tập trận là hành động khiêu khích ở Biển Đông. Trung Quốc tuyên bố chủ quyền đối với gần như toàn bộ Biển Đông, bao gồm các vùng đặc quyền kinh tế là Việt Nam, Malaysia, Brunei và Philippines. Bắc Kinh cũng đã tiến hành các cuộc tập trận thường xuyên và duy trì sự hiện diện đông đảo của lực lượng bảo vệ bờ biển và tàu cá ở xã đất liền. Theo Reuters,
Nhóm tác chiến tàu sân bay Nimitz-11 bao gồm tàu tuần dương USS Bunker Hill, lớp Ticonderoga, các tàu khu trục lớp Arleigh gồm USS Decatur, USS Chung Hoon, USS Wayne E. Mayer, phi đoàn CVW-17 và các nhân viên hải đội khu vực 9. Chỉ huy Sweeney nói rằng điều quan trọng là phải tuân thủ các quy tắc quốc tế và cho biết sự hiện diện của Hoa Kỳ ở Biển Đông là thể hiện cam kết của họ với các đồng minh trong khu vực và rằng Hoa Kỳ không đi đâu cả vào lúc này vì các hoạt động triển khai tương tự có thể sẽ tiếp tục được triển khai trong tương lai. Ở Anh, Thái tử William của Anh cùng vợ là Vương phi Catherine hôm 26 tháng 11 đã đến thăm Footshare Windsor, ngân hàng thực phẩm của thành phố Windsor, thuộc hạt Berkshire, đông nam đất nước. Thông tin được Reuters đăng tải, cặp đôi đã hỗ trợ các tình nguyện viên đóng gói thực phẩm cho các gia đình gặp khó khăn. Giống như các quốc gia châu Âu khác, nước Anh cũng đang vật lộn với cuộc khủng hoảng chi phí sinh hoạt trong bối cảnh nền kinh tế đất nước gặp nhiều thách thức. Sarah Campbell, quản lý Foodshare Windsor cho biết đã có sự gia tăng đáng kể lượng người tiếp cận ngân hàng thực phẩm. Theo người này, năm ngoái, Foodshare Windsor đã cung cấp lương thực cho gần 7.300 người, tăng đáng kể so với một năm trước đó là hơn 6.000 người. Con số trên được dự báo sẽ tiếp tục tăng mạnh trong năm nay. Người dân Auckland, New Zealand đã phải sơ tán trong ngày 27 tháng 1 sau khi mưa lớn gây ngập nghiêm trọng ở nhiều khu vực của thành phố. Đài truyền hình địa phương TVNZ phát sóng hình ảnh nhiều người cố gắng di chuyển qua dòng lũ ngập đến ngực. Một cháu bé được người thân đưa đi khỏi vùng lũ. Một người dân khác bế theo chú chó của mình. Cơ quan khí tượng New Zealand cảnh báo mưa xối xả sẽ tiếp diễn, vì vậy cần đề cao cảnh giác trước tình hình lũ lụt nghiêm trọng hơn. Cảnh sát địa phương khuyến nghị các tay lái mô tô nên đặc biệt chú ý khi lưu thông do các tuyến đường cực kỳ trơn trượt. Tuyết rơi nặng hạt ở thị trấn Gama, phía Bắc Ấn Độ trong ngày 25 và 26 tháng 1. Video lan truyền trên mạng và xã hội cho thấy người dân địa phương đang xúc tuyết đóng giày trên mái nhà ở các thị trấn Gumang, Jammu và vùng lân cận. Nhiệt độ dưới mức âm ở khu vực này không phải là điều quá bất thường. Trong khi đó cùng ngày 26 tháng 1, người dân Oman chứng kiến tuyết rơi hiếm gặp trên núi Jabal Sham. Nhiều cư dân đã hào hứng chơi ném tuyết hoặc đắp người tuyết trên dãy núi này, chạy dọc theo vịnh Oman. Cơ quan khí tượng quốc gia Trung Đông cho biết nhiệt độ thấp nhất trong ngày 26 tháng 1 giảm xuống mức âm 2 độ C. Tại Trung Quốc, nhiều địa phương đón bão tuyết dữ dội và nhiệt độ giảm sâu khi đợt không khí lạnh bao trùm trong ngày 26 tháng 1. Ở tỉnh Phúc Kiến, miền Nam Trung Quốc, khu bảo tồn thiên nhiên núi Vũ Di là liên tục đón bão tuyết từ ngày 24 tháng 1. Theo đài CCTV cho biết, chính quyền Phúc Kiến đã ban bố cảnh báo màu cam ở một số khu vực do điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Màu cam thể hiện mức cảnh báo thứ nhì trong thang đo 4 cấp của Trung Quốc, chỉ sau cảnh báo đỏ. Tại tỉnh Giang Tây, thành phố duyên hải Liên Vân Cảng ghi nhận nhiệt độ lạnh bất thường âm 10 độ C. Đợt lạnh đã càn quét khắp Trung Quốc từ cuối tuần trước, với thành phố nhỏ Mạc Hà, tỉnh Hắc Long Giang, lạnh tới âm 53 độ C, mức thấp nhất từng ghi nhận ở đây kể từ năm 1969. Khối không khí lạnh đang ảnh hưởng một vùng rộng lớn ở phía Bắc châu Á, bao gồm ở Nhật Bản và Hàn Quốc. Nhà khảo cổ học nổi tiếng của Ai Cập, ông Zahi Hawass hôm 26 tháng 1 đã công bố việc phát hiện ra những ngôi mộ quan trọng chứa xác ướp 4.300 năm tuổi tại nghĩa địa Saqqara gần kim tự tháp Giza. Một số đồ vật khác bao gồm quan tài, tượng và đồ gốm cũng được tìm thấy trong các ngôi mộ. Nhà Ai Cập học Hawass cho biết xác ướp của một người đàn ông tên Hekasep đã được tìm thấy bên trong một chiếc quan tài lớn bằng đá vôi, hình chữ nhật trong một căn phòng nằm dưới đường hầm sâu 15 mét. Ông Hawass nói thêm rằng nhiều bình đá đã được phát hiện xung quanh quan tài, vốn được niêm phong kín kẽ. Nhà khảo cổ kể lại, khi mở quan tài đầu tiên, tôi nhìn thấy một xác ướp từ thời Vương quốc cũ. Xác ướp được phủ trong vàng lá, đã ngủ yên trong khoảng 4.300 năm. Mặc dù tất cả chúng đều biết mức độ tinh vi của hầm mộ thời Vương quốc cũ, không thể so sánh với các giai đoạn sau này. Tuy nhiên, việc phát hiện ra một xác ướp như vậy là rất quan trọng đối với khảo cổ học. Ông Hawass phát biểu trong một cuộc họp báo ở gần khu mộ rằng trong số các xác ướp không thuộc dòng dõi hoàng gia và quý tộc, xác ướp vừa được phát hiện là lớn nhất và có độ hoàn thiện cao nhất. Hiện các nhà khảo cổ đang tiến hành nghiên cứu thêm. Theo Broadway League, bóng ma nhà hát được trình diễn lần đầu tiên vào ngày 26 tháng 1 năm 1988. Kể từ đó, vở diễn huyền thoại này đã thu được 675 triệu đô la Mỹ và trở thành buổi biểu diễn có doanh thu cao nhất của nhà hát Broadway. Tổng cộng đã có 8.000 buổi biểu diễn. Các khán giả của Broadway đã có những chia sẻ về cột mốc mới của vở kịch này. Đây là một câu chuyện tuyệt vời, vở kịch rất lãng mạn và chạm đến trái tim. Tôi không biết mình đã xem bóng ma trong nhà hát bao nhiêu lần rồi.
Vở kịch cho thấy nhiều khía cạnh của chúng ta, tình yêu, vẻ đẹp và hy vọng tất cả đều có. Đặc biệt, âm nhạc của bóng ma trong nhà hát thực sự chạm đến tâm hồn chúng ta. Buổi biểu diễn tiếp theo của vở kịch sẽ được thực hiện vào ngày 18 tháng 2. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình sau.